Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu iWa model là MX100. Máy này thuộc dạng máy đời mới và là một model khá đặc biệt. Ở trên cửa băng có dòng chữ là Worldwide Video. Đây là máy đa hệ, nó có thể đáp ứng được tất cả các hệ màu video. Nếu mà nói về máy đa hệ thì nó sẽ có nhiều dạng, sẽ có dạng rẻ tiền và dạng thiết kế bài bản. Đối với những máy đa hệ rẻ tiền thì tại một thời điểm chúng ta chỉ có thể phát và xuất ra một hệ màu mà thôi. Chẳng hạn như là khi phát băng ban nó thì chỉ xuất ra tín hiệu ban, và khi phát băng NTSC nó chỉ xuất ra NTSC mà thôi. Còn đối với máy iWa MX100 này, chúng ta có thể lựa chọn hệ màu ngõ vào, hệ màu ghi băng và hệ màu ngõ ra khác nhau. Vì trong máy này có một cái bộ chuyển đổi những hệ màu với nhau. Ở đây có 3 cột dùng để hiển thị hệ màu: input, tín hiệu ghi băng và tín hiệu output. Tín hiệu ghi băng này chúng ta có thể chọn được rất nhiều ha, NTSC nè, ban, setcam, setcam, rồi N-ban, M-ban. Rồi tín hiệu video ngõ ra chúng ta cũng có thể chọn giữa NTSC, ban, setcam, M-ban và N-ban. Đặc biệt đối với máy này chúng ta có thể phát băng NTSC và có thể xuất ra ban, setcam hoặc là N-ban, M-ban. Và khi mà chúng ta phát bằng hệ ban thì chúng ta có thể xuất ra NTSC dùng cho các monitor của Nhật. Để làm được điều này thì trong máy sẽ có một cái bộ dùng để chuyển đổi những hệ màu. Nó sẽ chuyển một hệ màu sang những hệ màu còn lại. Đây chính là phía sau của máy. Máy đời mới được sản xuất năm 2000. Đây chính là các jack cắm AV, gồm có jack cắm hoa sen. Ngoài ra còn có một cái chuẩn SCAD. Đây chính là bên trong của máy. Do iWa không chuyên về các thiết bị video, cho nên là đối với những đầu VFS thì thường iWa sẽ mua loại dàn cơ của những hãng khác. Và đây chính là dàn cơ của hãng Syntone. Loại dàn cơ này rất thông dụng ha, của hãng Syntone và được sản xuất ra để phục vụ cho những khách hàng khác, chẳng hạn như là Toshiba nè, rồi Sony cũng sử dụng dàn cơ này và iWa cũng sử dụng dàn cơ này. Chúng ta thường gặp loại dàn cơ này trong những máy Sony đời mới size nhỏ. Phần bên phải này đó chính là bộ nguồn của máy, máy sử dụng nguồn xung. Phía bên trái của máy sẽ có thêm 2 tấm mạch và đây chính là điểm mấu chốt của máy. 2 tấm mạch này sẽ có tác dụng là chuyển đổi những hệ màu với nhau. Nó sẽ chuyển đổi một hệ màu sang những hệ màu còn lại. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý analog và đây chính là hộp kỹ thuật số. Nó giống như là một cái bộ dùng để xử lý video kỹ thuật số vậy. Và cấu trúc xử lý tín hiệu như vậy tôi chỉ mới thấy ở dòng máy iWa MX mà thôi. Những dòng máy của những hãng khác thì không thấy. Tôi cũng đã xem mạch điện của máy thì thấy mạch điện này cũng khá là phức tạp. Trên đây nó có sử dụng rất nhiều chip xử lý tín hiệu số ha, và chip chuyên dụng. Mạch điện trong máy cũng rất phức tạp, linh kiện rất nhiều. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi cho một cuốn băng vào. Hộp băng sập xuống nhưng mà rất lỏng lẻo, băng giữ không chặt. Bây giờ tôi bấm nút play nè. Máy cuốn băng ha, nhưng mà reel bên phải này không xoay. Sau vài giây thì là máy sẽ tự động stop. Bây giờ là tua băng nè. Tua băng chạy cũng không được luôn. Stop. Đây chính là lấy băng ra, eject nè. Không thu băng về. Băng cũng không đẩy ra. Sau đó máy sẽ tự động tắt nguồn. Chúng ta thấy hộp băng này rất lỏng lẻo. Bên cạnh đó thì có vẻ như là cái hệ thống reel cuốn băng này nó không xoay nè. Trục capstan có kéo băng nhưng mà reel không xoay. Thì cái lỗi này nó rất là thông dụng ở những cái máy mà sử dụng dàn cơ Syntone loại này, đặc biệt là những cái dòng máy Sony đời mới ha. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách khắc phục lỗi này. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy băng ra. Thì đối với cái hiện tượng như vậy thì băng này rất là lỏng lẻo, chúng ta có thể nhấc ra ngoài bằng tay ha. Tuy nhiên thì cuốn băng sẽ bị rối nè. Hiện tượng mà chúng ta thấy ở đây đó chính là capstan này có xoay, có kéo băng, nhưng mà hệ thống hay reel này không cuốn băng dẫn đến là băng bị trùng. Loại dàn cơ này thì có phần hộp băng này được ăn khớp thông qua dây cora của motor capstan, cho nên là khi dây cora này bị đứt ra thì cái hộp băng này nó cũng không hoạt động luôn. Đó chính là lý do mà chúng ta thấy rằng cái hộp băng này rất lỏng lẻo ha, nó không có khóa lại.
Thì để giải quyết lỗi này chúng ta chỉ cần thay dây Cora mới mà thôi. Nhược điểm của loại dàn cơ này đó chính là khi mà muốn thay dây Cora chúng ta phải tháo nhấc cả cái phần dàn cơ lên chúng ta mới có thể thay được. Thì hôm nay chúng ta sửa cái máy iWa MX100 này, các bạn có thể tham khảo và có thể sửa những cái máy Sony đời mới, những cái máy mà size nhỏ. Trước khi sửa máy chúng ta phải rút điện. Sau đó tôi sẽ tháo hai con ốc của phía dưới dàn cơ ra. Ở dưới khung máy có hai con ốc này sẽ cố định dàn cơ với lại khung máy. Nếu chúng ta không tháo hai con này thì tí nữa chúng ta không thể nào nhấc dàn cơ lên được. Tiếp đến tháo đến mạch khuếch đại đầu từ. Thì trước khi tháo mạch khuếch đại đầu từ cần phải tháo cái thanh sắt này. Cẩn thận chỗ trống từ này sẽ có một connector tín hiệu, chúng ta phải tháo nhẹ ra ha. Không thôi thì nếu mà chúng ta giật lên thì nó sẽ bị gãy. Rất nhiều bác không để ý cho nên là khi giật cái mạch lên thì nó sẽ bị đứt cái dây cáp tín hiệu, chúng ta không thể sửa được. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Dàn cơ này còn khá mới ha. Đây chính là phía trên. Và đây chính là phần mặt dưới. Phần dàn cơ này sẽ có cấu trúc như sau. Đây chính là motor cấp stăng. Đây chính là buli chính. Và chúng ta thấy rằng dây Cora này đã bị đứt và rơi ra ngoài rồi. Đây chính là motor cấp stăng. Phần buli chính, ngoài việc điều khiển hai reel cuốn băng, nó còn điều khiển hộp băng thông qua hộp số giảm tốc ở đây. Ở đây có những tiếp điểm mạ vàng. Những tiếp điểm này sẽ có tác dụng mà liên kết tín hiệu giữa phần dàn cơ này với lại mạch điều khiển phía dưới. Tấm mạch to phía dưới này đó chính là mạch điều khiển hệ thống, mạch sạc vô, mạch xử lý tiếng và xử lý hình. Ở đây có hàng những tiếp điểm tiếp xúc với những connector trên dàn cơ và chúng ta không được dùng tay chúng ta chạm vào những connector này, có thể gây gãy chân hoặc là những cái vết ngón tay có thể là làm cho tiếp điểm này không tiếp xúc tốt. Phần dây Cora 1 này chúng ta phải lấy ra. Trong trường hợp nó bị chảy thì cần phải rửa sạch chứ không mình nó bị dây dưa ra rất nhiều. Chẳng hạn như đây nè, nó bị chảy ra rồi, chúng ta cần phải lau sạch cái này. Trước khi gắn dây Cora chúng ta sẽ vệ sinh buli. Người trường hợp mà những cái dây trong đây nó bị chảy ra, nó còn dính trong đây nè, thì khi mà gắn cái dây Cora mới vào nó sẽ tiếp xúc không tốt. Chúng ta thấy rằng trong đây có cái phần dây bị chảy ra nè. Phải vệ sinh thật kỹ như cái này.
Bây giờ chúng ta sẽ gắn dây Cora mới vào. Cấu trúc dàn cơ này sẽ như vậy. Hệ thống cam sẽ đặt ở mặt trên. Cam sẽ điều khiển hai càng lót đinh thông qua cái thanh răng này, rồi điều khiển luôn cả cái dàn thanh trượt, dàn phanh băng nè, rồi điều khiển luôn cả cái bộ giảm tốc hộp số này. Khi mà băng đã vào rồi thì nó sẽ ngắt cái hộp số này ra, nó ngắt thông qua bánh răng này. Vậy là chúng ta đã thay dây Cora xong. Việc thay này rất đơn giản. Giờ có thể là tiến hành là gắn dàn cơ này vào máy. Thực tế thì có một số trường hợp khi các bác sửa máy thì là do băng bị kẹt cho nên đã tháo rời hộp băng như vậy. Không may tháo cái hộp băng ra và không biết gắn lại như thế nào. Thậm chí tháo luôn cả cái bộ hộp số bánh răng, tháo luôn cả bu ly ra và chúng ta không biết rằng bây giờ gắn như thế nào đúng. Thì cho nên là hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách gắn cái bộ này vào. Và lưu ý chúng ta chỉ gắn vào trong trường hợp là vô ý tháo ra mà thôi ha. Khi mà chúng ta vô ý tháo ra và chúng ta gắn lại, chứ nếu như mà dàn cơ đang hoạt động bình thường chỉ thay dây Cora thì chúng ta không làm công đoạn này, chỉ làm khi cần thiết mà thôi. Ở đây chính là phần hộp băng. Phần hộp băng này nó sẽ được điều khiển bằng một cái càng. Càng này sẽ có một cái bánh răng ở đây, sẽ có tác dụng là đẩy băng ra vào, và cái bánh răng này nó sẽ ăn khớp với cái bánh răng côn của cái bộ hộp số. Đây chính là bộ hộp số nè. Trên bộ hộp số này sẽ có bánh răng côn. Bánh răng côn này ăn khớp với lại cái bánh răng của phần hộp băng, và chúng ta cần phải gắn vào cho đúng. Thậm chí một số bác còn tháo rời ra hộp số như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gắn lại. Hộp số này sẽ có, đây chính là một cái cover dùng để chứa đựng những cái bánh răng. Đây chính là cái bánh răng dùng để khóa hộp băng. Đây chính là bánh răng để đổi phương, nó sẽ ăn khớp với lại hộp băng. Đây chính là hai bánh răng giảm tốc. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách gắn vào. Đầu tiên, đây chính là bánh răng giảm tốc. Nó sẽ gồm có hai mảnh, cái bánh răng to với bánh răng nhỏ. Và chúng ta thấy rằng nó có lò xo nhựa. Lò xo nhựa này sẽ có tác dụng là để bảo vệ tránh quá tải ha. Trong trường hợp mà cái lực nặng quá thì nó sẽ bị trượt ra, nó không có làm mà gãy những bánh răng phía sau. Nó là một cái cơ chế bảo vệ chống moment cao ha. Khi mà nó nặng quá nó sẽ tự bảo vệ. Chúng ta sẽ để cái bánh răng này vào trước, để vào như vậy. Rồi tiếp đến chúng ta sẽ để ý cái bánh răng côn ở đây. Trên đây nó sẽ có những cái điểm canh chỉnh, nó sẽ có một cái vạch ở đây này. Chúng ta sẽ dùng viết tô đậm vào để cho dễ quan sát nè, vạch. Rồi trên đây cũng vậy, mặt trên này ở đây nó sẽ có những cái họa tiết, và trên đây nó sẽ có một cái dạng họa tiết hình tròn ha. Ở đây là dạng thanh thẳng và đây là có dạng hình tròn. Tô cái chỗ này vào, rồi chúng ta để vào.
Chúng ta để làm sao cho nó thẳng hàng ha. Làm sao cho cái dấu họa tiết này nó thẳng hàng với lại cái trục của bánh răng ở đây. Rồi tiếp đến đó chính là cái bánh răng khóa. Trên bánh răng khóa này sẽ có một cái vạch luôn, vạch lõi như vậy, tô vào. Trên đây cũng có nữa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ để vào, để làm sao cho hai cái vạch này thẳng hàng với nhau. Đây, thẳng hàng như vậy là đúng nè. Và khi nó thẳng hàng như vậy thì ở dưới đây nó cũng thẳng hàng luôn. Rồi tiếp đến chúng ta sẽ gắn cái cánh tay. Rồi gắn đến cái bánh răng rờ le này. Rồi gắn phe. Đây và cái block này cũng đã gắn xong ha. Chúng ta sẽ giữ nguyên vị trí như vậy và gắn vào dàn cơ. Trước khi gắn vào dàn cơ chúng ta lưu ý rằng ở đây nó sẽ có một cái pin của cánh tay, cái pin nhọn như vậy. Cái pin đấy nó phải trượt vào cái rãnh hình chữ L ở đây. Để làm được điều này chúng ta sẽ nâng cái bánh răng này lên, đẩy nó lên. Đây là cái pin nó phải trượt vào chữ L. Chúng ta có thể di chuyển cái thanh này với chúng ta xem nè, cái hiệu ứng của nó. Cái pin nó phải chuyển động nhịp nhàng. Chúng ta sẽ xem cái mặt dưới của nó nè. Nó phải như vậy mới đúng nè. Rồi sau đó chúng ta sẽ gắn bu ly vào. Gắn phe. Rồi bây giờ chúng ta để nguyên vị trí như vậy, hai cái vạch này trỏ thẳng vào nhau. Sau đó chúng ta sẽ lật sang mặt trên. Bây giờ gắn đến hộp băng. Phần hộp băng này nếu nó đang tự do thì chúng ta phải đẩy cho nó ra hết cỡ ha. Đẩy hết cỡ ra ngoài luôn. Lúc này nó cứng nè, rất cứng. Và chúng ta phải gắn làm sao cho cái răng số 1 của cái bánh răng hộp băng này nó phải trùng với răng số 1 của bánh răng côn ở hộp số. Gắn như vậy mới đúng. Còn giả sử trong trường hợp chỉ cần lệch một răng thôi thì dàn cơ này cũng sẽ không hoạt động đúng ha. Đây, chúng ta đã đẩy cái hộp băng ra hết cỡ rồi. Bây giờ tôi sẽ gắn vào. Chúng ta đặt sát mặt. Sau đó đẩy ra ở phía sau. Đẩy nhẹ thôi. Nó tương tự cho bên trái. Rồi bây giờ chúng ta kiểm tra lần cuối nè. Lúc này hộp băng đang nằm ở vị trí ngoài cùng. Vị trí rất cứng ha. Chúng ta lật sang mặt sau. Và kiểm tra xem hai cái dấu này còn thẳng hàng hay không. Nếu như không thẳng hàng thì phải tháo ra và gắn lại. Vậy là dàn cơ của chúng ta đã canh chỉnh xong. Bây giờ chúng ta có thể gắn vào máy. Sau khi thay dây cô ra thì dàn cơ này đã nút băng bình thường. Phần hộp băng này được khóa rất chắc chắn. Bây giờ tôi bấm nút play nè. Bây giờ là hai reel này đã xoay bình thường. Hiện tại tôi đang phát băng NTSC. Tín hiệu ra đang chọn là NTSC. Băng này cũng có cả hai file nữa.
Bây giờ tôi thử cho một cái băng ban vào. Nhược điểm của loại dàn cơ này là có thời gian đáp ứng chậm. Khi phát băng ban thì là máy sẽ tự động nhận diện đây chính là băng hệ ban. Chúng ta có thể chọn xuất ra video dạng hệ ban hoặc là dạng NTSC. Hệ NTSC dùng cho những cái monitor của Nhật. Vậy lần này chúng ta đã sửa đầu Aiwa model là HVMX100. Máy này bị lỗi đứt dây coil dàn cơ. Đây là một cái lỗi khá điển hình ở những dòng máy sử dụng dàn cơ loại này, đặc biệt là những máy Sony đời mới. Hy vọng sau khi tham khảo clip này thì các bạn có thể tự xử lý những lỗi vặt ở dàn cơ này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.